Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng ngày 7 tháng 11. Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức nổi bật sau đây. Châu Á tiếp tục là nơi chứng kiến cuộc cạnh tranh gay gắt giữa các nước lớn. Mới đây, quan chức Anh tiết lộ nước này đã theo dõi các tàu ngầm Trung Quốc trên Biển Đông. Đáng chú ý, có phải tàu chiến lớn nhất của Anh từng chạm trán với chiến đấu cơ Trung Quốc ở vùng biển nhạy cảm này. Đài Loan, hòn đảo yêu dân chủ, liên tục đưa ra nhiều nước cờ lớn nhằm phá thế kiểm tỏa của Bắc Kinh. Vừa qua, quan chức Đài Loan phản ứng ra sao trước việc bị liệt vào danh sách đen của Trung Quốc? Giữa lúc đó, các nhà lập pháp châu Âu nói gì sau chuyến thăm lịch sử đến Đài Loan? Còn về phía bên kia eo biển, truyền thông Trung Quốc mỉa mai phát ngôn cầm súng đứng lên của lãnh đạo ngoại giao Đài Loan. Chiến lược mơ hồ của Mỹ đối với Đài Loan có đang rõ ràng hơn? Lại nói về quan hệ giữa hai cường quốc, theo giới phân tích, Tổng thống Biden sẽ cứng rắn hơn với Trung Quốc trước thềm bầu cử giữa kỳ. Trong một diễn biến khác, Tổng thư ký NATO chỉ trích Trung Quốc, đe dọa Đài Loan, Biển Đông, đàn áp nhân quyền. Thực hư việc xếp tình báo Mỹ đến Nga để cảnh cáo không xâm lược Ukraine. Vì sao Đan Mạch bắt tàu nghiên cứu của chính phủ Nga? Một số tin nóng đáng quan tâm, người dân đổ xô hôi xăng khi xe bồn phát nổ ở Sierra Leone, hơn 191 người thương vong. Đâm dao trên tàu cao tốc Đức, nhiều người bị thương. Nước lũ dâng ở quảng trường nổi tiếng của Venice, Ý. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến khu vực được xem là đấu trường khốc liệt giữa các cường quốc. Đài Sky News dẫn lời quan chức Anh tiết lộ nước này đã theo dõi các tàu ngầm Trung Quốc từ hàng không mẫu hạm HMS Queen Elizabeth và sẵn sàng đánh chặn các máy bay phản lực của Bắc Kinh ở Biển Đông nếu có chỉ thị. Theo đó, chiến đấu cơ Trung Quốc đã hiện diện tại khu vực với khoảng cách chuyên nghiệp, đồng thời gửi tín hiệu bằng cách quay đi ngay khi vào phạm vi tầm ngắm của tên lửa, cách khoảng 241 km. Phát biểu về vụ việc, ông Commodore Steve Morehouse, sĩ quan chỉ huy của nhóm tấn công tàu sân bay Anh nói rằng, trong trò chơi mèo vần chuột kiểu này, tôi khá chắc chắn là họ đang quay đi ở phạm vi đủ để họ sử dụng chúng tôi trong việc huấn luyện. Đó cũng là cách chúng tôi làm với họ, do đó mà điều này cũng không làm chúng tôi lo lắng. Theo Sky News, thông tin về cuộc chạm trán giữa tàu Anh và Trung Quốc xuất hiện khi Bộ trưởng Quốc phòng Anh cho biết rất có thể tàu sân bay nước này sẽ được sử dụng để không kích nhằm vào các mục tiêu khủng bố như ở Afghanistan. Điều này để tiêu diệt những kẻ gây ra mối đe dọa đối với Anh và các đồng minh. Bộ trưởng Ben Wallace nói trong chuyến thăm tàu HMS Queen Elizabeth hiện đang dừng chân ở Oman. Cho dù đó là tuần sau, tháng tới hay thập kỷ tới, tàu sân bay này sẽ trong tư thế sẵn sàng chiến đấu, ông Wallace khẳng định. Tàu HMS Queen Elizabeth dẫn đầu nhóm tác chiến tàu sân bay 21 trong sứ mệnh hàng hải đầu tiên mang tên chiến dịch Fortress từ hồi tháng 5. Trên hải trình, tàu sẽ đi qua các vùng biển Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, bao gồm Biển Đông. Đây là tàu chiến lớn nhất do quân đội Anh đóng và có chiều dài 274 m, tương đương với 3 sân bóng cộng lại. Trung Quốc vừa qua mở ra một chương mới trong chính sách kiềm tỏa Đài Loan. Lần đầu tiên, Bắc Kinh thông báo sẽ truy cứu hình sự các cá nhân ủng hộ Đài Loan độc lập và trong số những người được nêu trong danh sách đen trừng phạt có tên các quan chức Đài Bắc. Phản ứng với động thái gay gắt từ bên kia eo biển, Viện trưởng Hành pháp Đài Loan Tô Trinh Sương không hề run sợ, ngược lại còn thách thức Bắc Kinh. Ông khẳng định Trung Quốc không có quyền can thiệp vào các vấn đề của Đài Loan khi chưa ngày nào sống ở nơi đây. Tôi đấu tranh cho độc lập Đài Loan, làm những gì mà Đài Loan cần và không hề sợ hãi. Trang tin Taiwan News dẫn lời ông Tô phát biểu hôm 6 tháng 11. Danh sách đen những người đòi ly khai cứng đầu được quan chức Trung Quốc thông báo vào một hôm trước đó. Ngày 5 tháng 11, phát ngôn viên Văn phòng Sự vụ Đài Loan của Trung Quốc Đại lục bà Chu Phượng Liên nói rằng Trung Quốc sẽ trừng phạt những người ly khai theo quy định của pháp luật. Theo đó, Bắc Kinh sẽ cấm những người có tên và gia đình của họ nhập cảnh vào Trung Quốc, Hồng Kông cùng Macau. Các bên liên quan những người này cũng sẽ hạn chế hợp tác với các tổ chức và cá nhân ở Trung Quốc. Theo bà Chu, việc truy cứu hình sự đối với những người đòi độc lập Đài Loan sẽ có hiệu lực suốt đời. Hiện vẫn chưa rõ liệu danh sách có được mở rộng từ chính trị gia sang doanh nhân, nhân vật công chúng hoặc công dân bình thường hay không. Biện pháp gay gắt này được Bắc Kinh thông báo giữa lúc Nghị viện châu Âu lần đầu cử phái đoàn đến thăm hòn đảo. Tháng trước, các nhà lập pháp châu Âu còn thông qua một nghị quyết không ràng buộc về việc làm sâu sắc hơn mối quan hệ với Đài Loan với các bước như xem xét một thỏa thuận đầu tư. Cũng nói về chuyến thăm lịch sử phái đoàn châu Âu đến Đài Loan, các nhà lập pháp châu Âu hôm 5 tháng 11 ca ngợi Đài Loan là một nền dân chủ sôi động và cho biết họ lạc quan về quan hệ giữa châu lục giả với hòn đảo, theo Taiwan News đưa tin. Sau chuyến thăm kéo dài 3 ngày, trưởng phái đoàn Nghị viện châu Âu, ông Raphael Glucksmann, dành hết lời ca ngợi Đài Loan là một quốc gia có nền dân chủ mạnh mẽ nhất trong khu vực.
Nghị sĩ người Pháp còn thông báo Liên minh châu Âu EU đang cân nhắc biến Đài Loan trở thành trung tâm chống thông tin sai lệch. Ông khẳng định việc Đài Loan hội nhập với quốc tế sẽ xoa dịu xung đột tiềm tàng với Trung Quốc. Tương tác với Đài Loan càng nhiều, chúng ta sẽ gửi tín hiệu rằng việc thay đổi hiện trạng của nền dân chủ Đài Loan sẽ dẫn đến hậu quả khó lường. Vì vậy, sự cô lập sẽ thúc đẩy xung đột. Ngược lại, việc Đài Loan tham gia vào các cuộc thảo luận đang xoa dịu những lo ngại sâu sắc về an ninh eo biển. Ông Raphael Glucksmann, thành viên người Pháp của Nghị viện châu Âu phát biểu trong một hội nghị ngày 5 tháng 11. Khi được yêu cầu bình luận về chính sách một Trung Quốc, bà Marketa Gregorova, một nhà lập pháp khác chỉ ra rằng EU sẽ không bãi bỏ chính sách này mà là hướng đến một phương thức mới để tiến hành quan hệ với Đài Loan. Theo ông Giorgio Christos, một chính trị gia Đảng Dân Chủ mới cho biết EU không chống Trung Quốc mà ủng hộ Đài Loan. Ông nói rằng châu Âu mong muốn học hỏi từ thành công của Đài Loan về mặt phát triển kinh tế và chống lại tin tức giả. Ông nói rằng sự hiện diện của chúng tôi ở đây là khởi đầu của một mối quan hệ thú vị và gợi ý rằng sẽ có nhiều hợp tác hơn trong những tháng tới để củng cố quan hệ giữa hai bên. Chuyến thăm của các nhà lập pháp EU diễn ra sau khi lãnh đạo cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp có chuyến công du hiếm hoi tới châu Âu vào tháng trước. Động thái khiến Bắc Kinh tức giận, cảnh báo các nước châu Âu không nên phá hoại quan hệ với Trung Quốc. Đài Loan được Trung Quốc coi là một tỉnh ly khai và không loại trừ khả năng thống nhất bằng vũ lực. Hòn đảo không có quan hệ ngoại giao chính thức với bất kỳ quốc gia châu Âu nào, ngoại trừ Vatican. Lo sợ bị Bắc Kinh trả đũa, hầu hết các quốc gia không muốn tiếp các lãnh đạo cấp cao của Đài Loan. Với những phát ngôn cứng rắn ủng hộ độc lập cho Đài Loan, lãnh đạo cơ quan ngoại giao của hòn đảo, ông Ngô Chiêu Tiếp, luôn hứng chịu nhiều chỉ trích của Trung Quốc. Mới đây, tổng biên tập Thời báo Hoàn Cầu lại đăng đàn cho rằng ông Ngô sẽ bỏ chạy đầu tiên nếu xung đột bùng nổ ở eo biển. Sự việc bắt nguồn khi ông Ngô trả lời phỏng vấn với truyền thông Ba Lan, khẳng định chính bản thân ông sẽ cầm vũ khí khi quân đội Trung Quốc tấn công. Thời báo Hoàn Cầu cho rằng phát ngôn nói trên thật đáng mỉa mai. Ông Ngô chưa từng phục vụ trong quân đội hay quen thuộc với tác chiến. Hoàn Cầu đã viết, ông Ngô là một trong những người cuối cùng cầm súng đứng lên khi xảy ra xung đột. Vị quan chức ngoại giao sinh năm 1954 hiện đã 67 tuổi. Vì vậy, tờ báo thuộc chính phủ Trung Quốc kết luận những lời cầm vũ khí đứng lên chỉ là câu nói đầu môi thường thấy của giới chính trị gia. Hoàn Cầu còn châm biếm rằng ông Ngô quả thật biết cách trả lời truyền thông. Khi được phóng viên Ba Lan hỏi Đài Loan có thể cầm cự trong bao lâu trước khi Mỹ can thiệp vào giao tranh ở eo biển, ông Ngô không trả lời thẳng mà nói rằng Đài Loan đang cải thiện năng lực chiến tranh phi đối xứng, sẽ chiến đấu đến phút cuối cùng và giành chiến thắng. Ông Ngô nhấn mạnh Đài Loan có cách bảo vệ chính mình nhưng từ chối tiết lộ cụ thể vì bí mật quân sự. Tờ Hoàn Cầu cho biết ông Ngô Chiêu Tiếp nằm trong danh sách đen của Trung Quốc về những người bị trừng phạt do hành động mù quáng kêu gọi độc lập cho Đài Loan. Tờ báo nói thêm, ông Ngô là một trong giới tinh hoa chính trị sẽ rời khỏi hòn đảo đầu tiên khi giao tranh nổ ra để tha hương đến Mỹ hay một nước phương Tây. Những người như ông ấy đã lên kế hoạch bỏ trốn từ cách đây rất lâu. Đối với những tuyên bố và chỉ trích từ đại lục, lâu nay quan chức trong chính quyền bà Thái Anh Văn cũng không tỏ ý nhún nhường. Riêng ông Ngô Chiêu Tiếp vừa có chuyến công du đến châu Âu để tìm kiếm thêm sự ủng hộ dành cho Đài Loan, bất chấp sự răn đe và dọa nạt từ Bắc Kinh. Giới quan sát nhận định nguy cơ bùng nổ xung đột eo biển giữa Trung Quốc và Mỹ đang gia tăng khi Mỹ càng công khai mối quan hệ quốc phòng với Đài Loan, khiến Bắc Kinh phát đi nhiều tín hiệu đe dọa. Theo tờ South China Morning Post, dù Mỹ không từ bỏ chiến lược mơ hồ bấy lâu, nhưng các hành động gần đây của Washington sẽ thúc đẩy Đài Loan tìm kiếm một chính sách rõ ràng hơn. Shi Jin-hong, giáo sư về quan hệ quốc tế tại Đại học Renmin tại Đại học Bắc Kinh cho biết, nếu nhìn vào các tuyên bố của chính quyền Mỹ, rõ ràng là không có sự thay đổi chính sách. Tuy nhiên, tuyên bố bảo vệ Đài Loan của Tổng thống Joe Biden hay lời kêu gọi từ bỏ chính sách mơ hồ của các nghị sĩ sẽ khuyến khích các nhóm đòi độc lập Đài Loan muốn giành được độc lập thực sự. Điều này có thể dẫn đến chiến tranh, khiêu khích Bắc Kinh và tăng khả năng bùng nổ, đụng độ giữa hai kẻ địch Mỹ-Trung. Hôm 21 tháng 10, Tổng thống Joe Biden tuyên bố Washington cam kết bảo vệ Đài Loan trong trường hợp Trung Quốc tấn công. Sau đó, Nhà Trắng nhanh chóng chữa lời, nói rằng tuyên bố của ông Biden không báo hiệu một sự xoay chuyển chính sách. Còn về phía Đài Loan, nhà lãnh đạo Thái Anh Văn bất ngờ xác nhận với kênh truyền hình CNN về sự hiện diện của binh sĩ Mỹ trên hòn đảo. Trong một buổi phỏng vấn, bà Thái nói rằng quân lính Mỹ đồn trú tại Đài Loan để huấn luyện cho các lực lượng của Đài Loan. Đồng thời, bà còn bày tỏ tin tưởng vào sự hậu thuẫn của Washington giữa lúc eo biển Đài Loan đầy sóng gió. Theo tiến sĩ Michael Swain, giám đốc chương trình châu Á của Viện Quincy, Hoa Kỳ, không dự kiến thay đổi chiến lược với hòn đảo. Thay vào đó, Mỹ sẽ tiến gần hơn đến hòn đảo theo nhiều cách khác nhau với sự hỗ trợ của chính quyền Đài Bắc. Điều này làm tăng mâu thuẫn giữa những gì chính quyền Washington nói và làm. Và trong khi Mỹ càng xích gần hơn với Đài Loan, biến mối quan hệ với hòn đảo như quan hệ ngoại giao chính trị song phương, thì điều này rõ ràng vi phạm chính sách một Trung Quốc. Tờ Nhật báo Hồng Kông trích lời ông Michael Swain cho hay. Chuyên gia cũng nhận định,
Nguy cơ xảy ra một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng giữa hai cường quốc về vấn đề Đài Loan chắc chắn sẽ gia tăng, phần lớn là do cả hai có những hành động răn đe quân sự hoặc tín hiệu chính trị mà không tạo thêm uy tín để trấn an nhau, ông Swain kết luận. Kết quả bầu cử bất lợi cho đảng Dân Chủ vào tuần này có thể khiến chính quyền Tổng thống Joe Biden gặp sức ép lớn hơn về đối ngoại và tỏ ra cứng rắn hơn nữa với Bắc Kinh, theo báo South China Morning Post dẫn ý kiến của nhiều nhà phân tích ngoại giao từ Trung Quốc. Cụ thể, tuần này, trong cuộc bầu cử thống đốc bang Virginia, ứng viên Dân Chủ Terry McAuliffe đã nhận cái kết đắng trước đối thủ Cộng hòa Glenn Youngkin. Kết quả này là một đòn giáng khá nghiêm trọng đối với phe Dân Chủ. Có khả năng Tổng thống Biden sẽ tung ra nhiều chính sách khó lường hơn khi đảng của ông ấy suy yếu, trích nhận định của Lưu Sang, học giả tại Viện Xã hội học Trung Quốc. Các nhà phân tích Trung Quốc cho rằng áp lực kinh tế và dịch Covid-19 hoành hành đã tác động mạnh tới những cuộc bầu cử. Ông Sang chỉ ra, dưới nhiệm kỳ Tổng thống Trump, số người tử vong vì Covid ở Mỹ là khoảng 400.000, hiện con số này tăng lên 750.000. Diao Daming, giáo sư ngành quan hệ quốc tế tại Đại học Nhân dân Trung Quốc cho hay, tốc độ tăng trưởng GDP của Mỹ đã chững lại 2% trong quý 3 so với mức 6,7% của quý trước. Ông Zhao nhận định tình huống đang khó khăn cho đảng Dân Chủ và mọi diễn biến hiện nay đều ảnh hưởng tới kết quả bầu cử giữa kỳ của Mỹ vào năm sau. Các chính sách đối ngoại bao gồm rút lính Mỹ khỏi Afghanistan hay vấn đề Trung Quốc đều ảnh hưởng tới tỷ lệ tín nhiệm dành cho Tổng thống Biden. Các nhà phân tích cho rằng chính quyền ông Biden gặp áp lực lớn từ đảng Cộng hòa đang kêu gọi mạnh tay hơn nữa với Trung Quốc. Suốt mấy tháng vừa qua, chính quyền ông Biden đã cam kết hậu thuẫn an ninh cho Đài Loan và tăng cường hiện diện quân sự ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương cùng với các đồng minh. Washington cũng liên tục chỉ trích chính sách của Bắc Kinh đối với Tân Cương và Hồng Kông. Dù vậy, quan chức cấp cao hai nước vẫn tăng cường đối thoại gắn kết, tránh mâu thuẫn leo thang quá mức. Trong bối cảnh phức tạp như trên, các nhà phân tích cho rằng họ sẽ thận trọng quan sát xem chính quyền ông Biden có quyết liệt hơn với Trung Quốc trước thềm bầu cử giữa kỳ hay không. Giáo sư Shi Jin-hong, chuyên ngành quan hệ quốc tế tại Đại học Nhân dân cũng cho rằng phe Dân Chủ đang giữ thế đa số yếu. Giáo sư dự đoán Nhà Trắng sẽ củng cố quan điểm diều hâu trong nhiều vấn đề về Trung Quốc. Bắc Kinh vừa cáo buộc Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg bôi nhọ và công kích Trung Quốc khi lãnh đạo khối liên minh xuyên Đại Tây Dương cảnh báo những thách thức của Trung Quốc đối với an ninh và dân chủ toàn cầu. Trong văn bản đăng trên website ngày 5 tháng 11, Đại sứ quán Trung Quốc ở Đan Mạch cho rằng ông Stoltenberg đặt điều vu khống về cái gọi là hiểm họa từ Trung Quốc. Đại sứ quán khẳng định phát biểu của Tổng thư ký NATO mang định kiến từ thời chiến tranh lạnh, đi ngược xu hướng thời đại về hòa bình, phát triển và hợp tác. Đại sứ quán Trung Quốc cho rằng nước này đầu tư vào quân sự là cần thiết để bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia và không nước nào bị Trung Quốc đe dọa nếu họ không làm tổn hại đến chủ quyền, an ninh và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc. Trích văn bản của Đại sứ quán có đoạn viết. Văn bản được đăng chỉ sau vài giờ sau khi ông Stoltenberg phát biểu tại Hội đồng Bắc Âu với sự tham gia của các đại diện từ Đan Mạch, Phần Lan, Ireland, Na Uy, Thụy Điển, quần đảo Faroe, Greenland và Ireland. Ông Stoltenberg đã kêu gọi các thành viên của NATO, khối liên minh quân sự lớn nhất thế giới, phải đoàn kết chống lại những thách thức của Trung Quốc, Nga và các tổ chức bạo lực cực đoan. Tổng thư ký NATO bày tỏ, Trung Quốc sẽ sớm trở thành nền kinh tế lớn nhất thế giới. Họ có lực lượng hải quân đông nhất và ngân sách quốc phòng dồi dào thứ nhì thế giới. Họ đang đầu tư mạnh mẽ vào phát triển vũ khí hạt nhân tầm xa mới. Trung Quốc là một siêu cường đã thẳng tay đàn áp, giám sát và kiểm soát chính người dân của nước mình. Họ đàn áp dân chủ và nhân quyền, bắt giam những người thuộc sắc tộc và tôn giáo thiểu số. Trung Quốc còn công khai đe dọa Đài Loan, làm xói mòn quyền tự do tuần hành hàng hải trên Biển Đông. Ông Stoltenberg đề cập một việc xảy ra vào nhiệm kỳ thứ hai của mình trong vai trò Thủ tướng Na Uy. Khi đó, quan hệ của Na Uy với Trung Quốc rơi xuống mức thấp nhất vì giải Nobel Hòa bình năm 2010 được trao cho nhà hoạt động dân chủ Liu Hiểu Bà, người đã chết trong nhà tù Trung Quốc năm 2017. Chính phủ Na Uy cho rằng họ không tác động đến việc trao giải Nobel, nhưng Bắc Kinh đã phản ứng vô cùng mạnh mẽ, lập tức ngừng mọi giao thiệp chính trị, tẩy chay hàng hóa nhập khẩu từ Na Uy. Hai bên chỉ bình thường hóa quan hệ vào năm 2016 và đưa ra một tuyên bố chung nói rằng Na Uy nhận thức rõ mối lo ngại của phía Trung Quốc liên quan giải thưởng của ông Liu. Cựu Thủ tướng Na Uy Stoltenberg nói thêm, Đan Mạch cũng bị Bắc Kinh phản ứng gay gắt khi Đức Đạt Lai Lạt Ma ghé thăm. Còn ở Thụy Điển, Đại sứ quán Trung Quốc gần đây đã đe dọa các phóng viên viết bài tiêu cực về Bắc Kinh. Được biết, NATO từ lâu luôn xác định mục tiêu chủ yếu là kìm hãm Nga và sau đó là chống chủ nghĩa cực đoan. Nhưng khối này đang tỏ ra quan ngại hơn đối với năng lực quân sự tăng cường của Trung Quốc. Một số thành viên NATO như Mỹ, Pháp, Anh, Đức đã tăng cường hiện diện ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trong mấy tháng gần đây nhằm kiềm chế sự trỗi dậy của Trung Quốc. Riêng các nước Bắc Âu cũng có thể cứng rắn hơn với Bắc Kinh trong thời gian tới.
CNN và nhiều báo đài Mỹ cho rằng Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương CIA trong tuần này đến Nga là để cảnh cáo về việc Moscow điều động quân sự áp sát hàng xóm Ukraine. CNN cho rằng ông Burns, đại diện phía Mỹ, bày tỏ quan ngại khi binh sĩ và lựu pháo Nga hành quân dày đặc về phía biên giới giáp Ukraine. Một số bài viết của truyền thông Mỹ suy đoán ông Burns gặp quan chức Nga là để kiềm hãm ý định của Moscow về sự bành trướng ở khu vực. Thậm chí, Nga còn bị tố cáo chuẩn bị cho xung đột hoặc ít nhất là tập trận rầm rộ để răn đe Ukraine. Moscow đã bác bỏ mọi cáo buộc về hoạt động quân sự của họ tạo ra mối đe dọa cho bất kỳ bên nào. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nói, Nga không đe dọa hay tạo nguy hiểm cho ai. Trước đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cũng tuyên bố truyền thông phương Tây đưa tin sai sự thật. Về phía Ukraine, Trung tướng Serhiy Sabtala, Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang cũng cho biết họ không nhận thấy Nga gia tăng đột biến về số lượng binh sĩ áp sát biên giới. Tình hình không phải là như vậy, trích lời Trung tướng phát biểu trong chương trình Freedom of Speech. Khi chúng tôi nhận được thông tin của báo chí, chúng tôi đã đối chứng với nhiều cơ quan tình báo Ukraine. Sau đó chúng tôi tái đánh giá tình huống và khẳng định không có nỗ lực đe dọa nào nhằm vào biên giới Ukraine ở hiện tại. Đất nước vẫn trong tầm kiểm soát, hiện không có nỗ lực uy hiếp tăng cường từ phía Nga. Trong khi đó, Giám đốc CIA Bill Burns đã vừa gặp gỡ lần đầu tiên với thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev trong thông báo chính thức sau cuộc họp quan trọng. Hai bên cho biết ngắn gọn việc gặp gỡ nhằm thảo luận về mối quan hệ giữa Mỹ và Nga. Tàu nghiên cứu Viện sĩ IOF do Viện Hải dương Rostov thuộc nhà nước Nga điều hành đã bị bắt giữ ở cảng Skagen, miền Bắc Đan Mạch vào ngày 1 tháng 11 khi tiếp nhiên liệu tại đây. Đan Mạch hành động theo yêu cầu của công ty du thuyền Canada One Ocean Expedition. Theo hồ sơ tòa án mà Reuters xem được, tàu Nga đã thoát khỏi một nỗ lực bắt giữ tương tự ở Bồ Đào Nha. Công ty của Canada trước đó đã đệ đơn kiện lên tòa án nước này chống lại chủ sở hữu tàu nghiên cứu Nga liên quan đến sự cố mắc cạn ở miền Bắc Canada vào ngày 24 tháng 8 năm 2018. Khi đó, tàu viện sĩ IOF do phía công ty lữ hành thuê để thực hiện hành trình băng qua Bắc Cực. Không ai thiệt mạng trong sự cố mắc cạn khi tàu chở tổng cộng 126 người. Tuy nhiên, phía công ty One Ocean cho hay thủy thủ trên tàu đã không chú ý tới hải đồ, gây ra tai nạn không đáng có và muốn đòi số tiền bồi thường 6,14 triệu đô la Mỹ. Khi bị bắt giữ ở cảng Skagen của Đan Mạch hôm 1 tháng 11, tàu nghiên cứu Nga có 61 người, gồm thủy thủ và các nhà nghiên cứu. Thuyền trưởng nói với chính quyền địa phương, ông có biết về sự cố năm 2018, nhưng cho rằng vấn đề này đã được giải quyết. Đại sứ quán Nga ở Copenhagen nói rằng đã nhận được bản sao quyết định của tòa án liên quan đến vụ bắt giữ tàu nghiên cứu và đang làm việc với Bộ Ngoại giao Đan Mạch để xử lý vấn đề. Nhật Bản sẽ bắt đầu thực hiện những bước đầu tiên trong kế hoạch tái mở cửa biên giới từ thứ Hai ngày 8 tháng 11, theo chính phủ vừa cho biết. Việc mở cửa trước mắt sẽ ưu tiên cho hành khách là người kinh doanh. Theo quy định mới, thời gian cách ly cho hành khách doanh nhân sẽ giảm từ 10 xuống còn 3 ngày nếu họ có giấy xác nhận đã tiêm phòng đầy đủ. Sinh viên và thực tập sinh có thị thực hợp lệ cũng được phép nhập cảnh. Truyền thông Nhật cho biết số người được nhập cảnh mỗi ngày sẽ tăng lên 5.000 vào cuối tháng 11 này, từ mức 3.500 ở hiện tại. Nhật Bản hiện yêu cầu cách ly 10 ngày với hành khách, bất chấp tình trạng tiêm chủng. Hồi tháng trước, thời gian cách ly là 14 ngày nhưng đã được rút ngắn. Các nhóm kinh doanh trong và ngoài nước đã vận động hành lang, kêu gọi chính phủ Nhật Bản cởi bỏ hạn chế biên giới đồng bộ như các nước khác. Hiện Mỹ và Liên minh châu Âu cho phép hành khách từ nhiều quốc gia được nhập cảnh miễn là có chứng nhận đã tiêm ngừa COVID-19. Chính quyền Tổng thống Joe Biden tiếp tục đạt thành tựu lớn khi Hạ viện Mỹ mới đây thông qua gói đầu tư cơ sở hạ tầng trị giá 1.200 tỷ đô la. Theo Reuters, khoản ngân sách này sẽ được dùng cho chiến dịch nâng cấp chưa từng có, hệ thống giao thông vận tải, viễn thông và các tiện ích khác. Đây là một trong những gói chi tiêu lớn nhất vào cơ sở hạ tầng trong lịch sử Mỹ. Dự kiến, Tổng thống Joe Biden sẽ ký xác nhận bản kế hoạch này trong vài ngày tới. Dự luật cũng đánh dấu thắng lợi lớn cho ông Biden trong bối cảnh tỷ lệ ủng hộ Tổng thống sụt giảm và thất bại của Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử thống đốc ở bang Virginia. Gói ngân sách trên, cùng với kế hoạch an sinh xã hội và chống biến đổi khí hậu, là những trụ cột trong chương trình nghị sự về kinh tế của Tổng thống Biden. Các kế hoạch được Đảng Dân Chủ coi là có ý nghĩa quan trọng để được giành sự ủng hộ của các cử tri trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ vào sắp tới. Theo Tổng thống Biden, các gói chi tiêu này sẽ là thổi luồng sinh khí mới vào nền kinh tế. Ít nhất 91 người thiệt mạng và hơn 100 người bị thương ở thủ đô Sierra Leone khi một chiếc xe bồn chở nhiên liệu phát nổ, chính quyền địa phương cho hay. Theo CNN, thảm họa xảy ra ngày 5 tháng 11 khi xe chở nhiên liệu này va chạm với một xe tải. Cú đâm khiến xe chở xăng bị rò rỉ, thu hút nhiều người dân xung quanh tới hôi xăng. Tuy nhiên, lúc này, xe bồn bỗng nhiên phát nổ, gây ra đám cháy dữ dội. Quản lý nhà xác trung tâm Freetown cho biết cơ sở đã tiếp nhận ít nhất 91 thi thể sau vụ nổ. Các bệnh viện và phòng khám khắp thủ đô Sierra Leone đang điều trị hơn 100 nạn nhân bị thương, theo Thứ trưởng Y tế Amara Zambai.
Prima Puraksakse, người đứng đầu cơ quan quản lý thảm họa quốc gia, nói trong một video hiện trường, có quá nhiều thương vong, đây là một tai nạn quá khủng khiếp. Lực lượng cứu hộ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai công tác sơ cứu các nạn nhân còn sống sót và tìm kiếm thi thể những người xấu số. Được biết, khu vực hạ Sahara từng xảy ra nhiều vụ tai nạn thương tâm liên quan đến xe bồn. Hồi năm 2019, một vụ nổ xe chở dầu ở miền đông Tanzania đã khiến 85 người thiệt mạng. Một năm trước đó, khoảng 50 người chết trong một vụ tương tự ở Cộng hòa Dân chủ Congo. Nhiều người bị thương trong vụ tấn công bằng dao trên tàu tốc hành giữa hai thành phố miền nam nước Đức là Regensburg và Nuremberg vào hôm thứ Bảy ngày 6 tháng 11. Cảnh sát cho biết, một nam nghi phạm đã bị bắt ít lâu sau vụ việc. Không có bằng chứng cho thấy còn có thêm tòng phạm nằm ngoài vòng pháp luật. Cảnh sát cho biết thêm, vụ việc xảy ra khoảng 8 giờ theo giờ địa phương, tức khoảng 3 giờ chiều hôm qua ở Việt Nam. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra. Tại thành phố Venice, Ý, nhiều du khách đã dạo bước trong những đôi ủng đầy màu sắc khi đến tham quan quảng trường nổi tiếng San Mark vào ngày 5 tháng 11. Khu vực này bị ngập do mưa lớn, chuyện thường xảy ra vào thời điểm này trong năm. Có nơi ngập gần 1 mét, đạt đỉnh vào lúc 10 giờ 55 theo giờ địa phương, khiến hoạt động đi lại gặp khó khăn, nhưng chưa cao đến mức kích hoạt đê chắn lũ Meuse. Hệ thống này được lắp đặt vào năm ngoái để giúp giảm bớt thiệt hại cho Venice, thành phố rất dễ bị tổn thương trước lũ lụt. Mặt khác, các lối đi trên cao cũng được bổ sung tại quảng trường San Mark, giúp du khách và người dân địa phương không cần phải lội bì bõm dưới nước. Lũ lụt ở Venice gây ra bởi nhiều yếu tố và ngày càng trầm trọng hơn do biến đổi khí hậu. Tình trạng nước biển dâng và các đợt thủy triều cao bất thường đã nhiều lần nhấn chìm thành phố. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Hãy đăng ký kênh để được cập nhật những tin tức nóng nhất về chính trường trên thế giới. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.